biển Thái Bình dạt dào. Tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời mẹ mãi như đồng lúa chiều dị dàng. Tiếng ru bên thềm chẳng tà soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn. Quảng thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Quảng thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Mẹ ru mẹ hát hồ hương,
sống sao cho được người thân mến, không nghe mẹ con đã đã nhường màu xương, nuôi đàn con nay đã cũng lớn, không lớn rồi mẹ càng lo. Khi con đi mẹ luôn ngóng tin con có được cuộc sống yên lành, nơi quê nhà mẹ đã chăm sóc con bên mẹ ấm lòng. Mẹ của tôi nhớ ngày con còn ngây thơ, mẹ ru mẹ hát tù dí dầu sồi đã cũng mòn, mỗi năm tuổi mẹ dầu gốc miền đâu non, có ai bằng mẹ thương con. Mẹ của tôi mỗi lần con trở về thăm, mẹ nhìn con mẹ mừng muốn khóc, con cúi đầu mà lòng rơi. Cho được người thương mến, con nghe mẹ là con đã đơn. Mỗi mùa xuân sang mẹ tôi già thêm một tuổi, mỗi mùa xuân sang ngày tối xa mẹ càng gần. Rồi mùa xuân ấy tóc trắng mẹ bay như gió như mây bay qua đời con, như gió như mây bay qua thời gian. Ôi mẹ của tôi, con phải mồ côi. Mồ côi tội lắm ai ơi, đói cơm lỡ bước biết người nào lo, đói cơm lỡ bước biết người nào lo. Mùa xuân sang mẹ tôi già thêm một tuổi, mỗi mùa xuân sang ngày tối xa mẹ càng gần. Dù biết như thế tôi vẫn phải tin mẹ đang còn trẻ. Mỗi mùa xuân về mẹ thêm tuổi mới, mỗi mùa xuân mới con mừng tuổi mẹ.
Hà con
Ngày xưa con bé ngây thơ, mẹ hay âu yếm bên con, mẹ bảo mẹ thương con nhiều. Thu xưa nhìn lá rơi hoa, thương con mẹ trông con về, chờ mong tin con ngày tháng, lòng đầy lo thắp nén tâm hồn chú con cầu. Nam mô A Di Đà Phật, niệm chú thượng hương. Bồ Tát Liễu Đồng Cam Lộ Thủy Ngã, nay dân nhất đức biên thập phường, tình yêu vô quê tình theo từ linh tử đất thành Bồ Tát Nam Mô Cam Lộ Vương Bồ Tát Nam Mô Cam Lộ Vương Bồ Tát Mã Tát hai năm nhâm thần lần này cúng kinh khai kinh kỳ siêu tẩy trần nhập mạch cho hương linh chủ hòa trần lũ quận tánh nguyễn thị xem tròn ba nam nữ để tạo dân nghĩ hôm nay đại đức tận đầy chùa pháp danh chợ hương linh pháp danh do mồm của bà Nguyễn Thị Khen. Hôm nay thầy là chủ trì chùa chúng ta đặt cho hương linh pháp danh là Nguyễn Thiện. Giống hồn quy Phật chúng tôn, giống hồn quy Pháp ly dục tôn, giống hồn quy Tăng chúng tôn tôn, giống hồn quy Phật cảnh, giống hồn quy Pháp cảnh, giống hồn quy Tăng cảnh, giống hồn quy Phật bất đọa địa ngục, giống hồn quy Pháp bất đọa ngã quỷ, giống hồn quy Tăng bất đọa và chúng sanh, giống hồn sở tạo trừ ác nghiệp giai do vô thủy tham sân si tụng thần ngữ ý chỉ sở sanh nhất thiết, giống hồn giai sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, nam mô cầu sám hối Bồ Tát, nam mô cầu sám hối Bồ Tát Mã Tát hướng lên pháp danh diệu nam mô A Di Đà Phật. Hiếu chủ lễ hương linh này ban Bye.
dân. Nay thì là đại đức cũng chẳng gì chùa là cái lại hôm nay quý thượng linh khách dân thượng linh và chủ thiện thượng linh nghe khách dân nghe kinh kệ để dẫn thầy thương theo thầy chùa cái câu nam mô A Di Đà Phật. Để nghe thầy thần nghe nhập mặt công đức cùng tâm hành vô biên tâm phước giai hồng hương con em bám nhớ chư chúng sanh đông dân vô lượng quan phật xa cùng niềm tin tâm chúng tự chuyển nhau đắc trí về chân minh liêu con em đại tương đắc tiêu tự thế giới thành bồ tát đạo trong tây phương tịnh độ tông phụ hoàng minh quan chư Phật ta đêm thức thâu đêm mẹ mai chiếc áo cho con áo nào sớm dài lời ru theo tháng năm dài từng lời ngọt ngào a ơi bên mái tranh đầy yêu thương chum chím môi cười mẹ vui biết mấy con ơi cánh tím rao dền mẹ tôi nuôi lớn khôn con bé đọt mộng tơi luộc rau mắm muối dưa cà chiều chiều trên đồng vui bên nhánh sông bìm bìm kêu ngày thơ âu đó bây giờ đã xa đời tôi và từng ngày mẹ mong lớn khôn đâu rồi mà sao không nhớ quê hương buồn rồi buồn làm sao thèm nghe tiếng khóc ban sơ mai nó về áo con sờn dai có ai quay về ngồi mẹ khâu chiếc áo năm xưa chiếc áo năm xưa có ai quay về cho mẹ thấy mặt thằng con kia bầu trời xa xăm chiếc áo năm xưa có ai quay về
sao quên, đi xa mà tôi nhớ dáng mẹ hiền yêu thương. Có con chim chiều chiều lặng im không hót trên cây, thăm mái tranh xưa nghe lời ai hát trong mưa làm tim tôi thấy nghẹn ngào nhớ lời mẹ ru thuở năm. Cuộc đời như giấc chiêm bao, giờ tìm mẹ ở nơi nào để lòng con với nỗi u sầu nhớ mẹ tim con nhói đau. Ngày xưa những chiều mưa dưới mái tranh có mẹ tim con ấm nồng, lời mẹ ru ru cả tâm lòng đẹp làm sao những ngày âu thơ. Cầu giang đông đinh tiếng mẹ mang bao nghĩa tình, cầu tre lắc lẻo gập ghềnh, gập ghềnh mẹ dắt con đi. Rồi chiều nay lối về tìm thấy tai tê, mái nhà năm xưa vẫn còn mà mẹ yêu nay mãi xa rồi. Cuộc đời ơi tôi đã mồ côi. Thăm mái tranh xưa nghe lời ai hát trong mưa làm tim tôi thấy nghẹn ngào nhớ lời mẹ ru thuở nào. Cuộc đời như giấc chiêm bao, giờ tìm mẹ ở nơi nào để lòng con với nỗi u sầu nhớ mẹ tim con nhói đau. Ngày xưa những chiều mưa dưới mái tranh, bữa cơm nghèo nhưng nghe ấm lòng, mẹ nuôi con nuôi cả tấm lòng đẹp làm sao những ngày âu thơ. Cầu giang đông đinh tiếng mẹ mang bao nghĩa tình, cầu tre lắc lẻo gập ghềnh, gập ghềnh mẹ dắt con đi. Rồi chiều nay lối về tìm thấy tai tê, mái nhà năm xưa vẫn còn mà mẹ yêu nay mãi xa rồi. Cuộc đời ơi tôi đã mồ côi. Rồi chiều nay lối về tìm thấy tai tê, mái nhà năm xưa vẫn còn mà mẹ yêu nay mãi xa rồi. Cuộc đời ơi tôi đã mồ thank you.
vô, cắm vô. Oh, God.
tam chương trừ nguyện ngao. Nguyện đắc trí huệ chân minh liêu bồ nguyện tổ chứng đức tiêu tự thế thế thượng hành bồ tát đạo. Nguyện chân tây phương tịnh độ tôn thủ bẩm liên quan hộ máu hoa cây. Kiến Phật ngộ vô thành bất đối bồ tát gì bản lư. Nguyện gì ở bản đơn bồ cầm ngự như lê mai mà đành dự chúng sanh gia công thành bạch nha đạo. Ngày nào con bé trong vòng tay mẹ, kẹo kẹt tiếng bóng chưa em mẹ ru. Ôi tiếng ầu ơ thiết tha, năm tháng lời mẹ vẫn ru. Bên mái tranh nghèo cuộc đời sương gió, tóc mẹ bạc màu nặng quằn đôi gánh táo tận nuôi con. Ôi những mùa đông bút ra hơi thở mẹ sưởi ấm con tròn giấc mơ dài. Mẹ ơi, mẹ là dòng sữa ngọt ngào chảy vào tim con. Mẹ ơi, bao năm qua lời mẹ ru cho con ngày trưởng thành như lòng mẹ mong rồi khi khôn lớn con rời xa mẹ. Còn đâu hơi ấm những ngày trong nôi, cho dấu đời bao đổi thay con vẫn ngàn năm khắc ghi hình bóng mẹ hiền. Đời sương gió tóc mẹ bạc màu nặng quằn đôi gánh táo tận nuôi con. Ôi những mùa đông bút ra hơi thở mẹ sưởi ấm con tròn giấc mơ dài. Mẹ ơi, mẹ là dòng suối dạt dào chảy về biển đâu. Mẹ ơi, bao năm qua lời mẹ ru cho con ngày trưởng thành như lòng mẹ mong rồi khi khôn lớn con rời xa mẹ. Còn đâu hơi ấm những ngày trong nôi, cho dấu đời bao đổi thay con vẫn ngàn năm khắc ghi hình bóng mẹ hiền. Cho dấu đời bao đổi thay con vẫn ngàn năm khắc ghi ơn nghĩa mẹ hiền. Mẹ ơi,
mùa du lan đã đến. Con được cài hoa hồng, hoa hồng trắng yêu thương. Lòng con nghe đau xót thật nhiều, vì con biết đời con không còn có mẹ. Một bông hồng cho anh, một bông hồng cho em, và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang còn mẹ để lòng vui sướng hơn. Lỡ mai này mẹ hiền có mất đi, như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười, ngỡ đời mình không lớn khôn thêm, như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Mẹ, mẹ là dòng suối dịu hiền. Mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng mát trên cao, là mắt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Ánh đuốc trong đêm lạc lối. Mẹ, mẹ là lon mía ngọt ngào. Mẹ, mẹ là nai chuối buông câu, là tiếng dây đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn liếng yêu thương cho cuộc đời. Vốn liếng yêu thương cho cuộc đời. Rồi một chiều nào đó con về, nhìn mẹ yêu thật lâu, rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi, mẹ có biết hay không, biết gì, biết là con thương mẹ không? Đóa hoa màu hồng vừa cài lên cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng đi. Bài hát thần tiên, là bóng mát trên cao, là mắt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Ánh đuốc trong đêm lạc lối. Mẹ, mẹ là lon mía ngọt ngào. Mẹ, mẹ là nai chuối buông câu, là tiếng dây đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn liếng yêu thương cho cuộc đời. Vốn liếng yêu thương cho cuộc đời. Rồi một chiều nào đó con về, thật lâu, rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi, mẹ có biết hay không, biết gì? Mẹ
chiều về thăm quê thăm nội tóc đã bạc phơ, lòng chợt bâng khuâng nội ơi con đã trở về. Ngày nào thơ dài nói yêu thương bắt con qua đồng cho tôi vui, đem về nỗi gói gói bánh là dừa khi trao thèm ăn. Giờ về thăm quê thăm lại kỷ niệm ngày thơ, kìa hàng rào xanh ngày xưa nội đã dung trồng, bờ rào trước nhà giờ liêu xiêu khóm hoa cúc vàng buồn quạnh hiu, hàng cao thầm nói nói đã xa rồi thương quá người ơi. Mẹ ơi đêm về lạnh lùng buồn thiêu, đời lắm ưu phiền giông tố triền miên, từ lúc xa cách mẹ đời con đau thương thật nhiều, đắng cay chậm chiều nặng chiếu vai con. Mẹ ơi đâu rồi tiếng nói dịu êm, lời ru êm đềm tha thiết từng đêm,
van một lời để không một lời mẹ đã xa rời. Mẹ ơi sao mẹ đành bỏ con trong lúc tuổi còn non như chim con mềm cánh. Đời con mất mẹ tuổi còn xanh, khăn tang con lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Mẹ ơi yêu thương nào cho con trong cánh đời nổi trôi, bơ vơ con lạc lối. Giờ đây thiết nguyện cầu xin, xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình. Mẹ ơi hương trầm trước mồ xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương lạc loài nhớ thương muôn đời, ôi nhớ thương hoài.
nào cao bằng núi cao tình mẹ, nước nào mặn bằng nước mắt mẹ hiền. Nuôi con 9 tháng 10 ngày để con khôn lớn bỏ mẹ mà đi. Mẹ tôi vẫn ngồi đây, mẹ nhớ về con mình. Mẹ nhắn với thằng hai, mẹ nhớ hoài thằng ba. Tụi nó đã về chưa, về với làng quê nghèo, về với tiếng âu ơ mẹ hát ngày nằm nôi. À ơi ơi tiếng ru vẫn trưa hè, đêm đêm tiếng mẹ còn ru. Phương nào rồi nhớ thương con nhiều.
làng quê bao tháng năm xa xôi đất liền, trên từng lối mòn hàng tre xưa nay đã già nua, tìm lại mẹ yêu nơi làng quê tháng năm ngóng chờ mong người con, đã lâu lắm rồi không về thăm mẹ già nơi chốn xưa. Ngược dòng thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về, nhớ hoài năm nào mẹ gian nan dài nắng dầm sương, nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn giấc ngủ từng đêm, những khi gió về bên nhà tranh nghèo ấm êm từng thương. À ha giờ này mẹ ơi biết tìm mẹ ở đâu, hỏi từng bờ đê gió yêu yêu mẹ tôi đâu rồi, mái tranh im lìm nhìn hàng cây ngơ ngác buồn thiu, mẹ hiền yêu ơi suốt đời con mãi luôn ơn mẹ cha, mãi không xóa nhòa tháng năm êm đềm sống bên mẹ. Những điều thánh hiền nghiêm cao quang minh đại chúng ta Phật tử phổ quân chư chúng sanh giai bá bồ đề tâm diễn ly chư dòng nghiệp viên thành vô tượng đạo. Để tam phượng đường Phan Thanh Giáng số nhà 50, số nhà 5/4 hiệp tăng chủ đăng yếu nam lê minh tuấn yếu nữ lê tân hằng lê thị hồng hạnh nhân tức nguyễn thị thắm nội tôn lê nguyễn hồng như lê nguyễn thành dương ngoại tôn Bùi Triệu Nhớ Nhi nguyện trước Phật tiền cầu nguyện cầu siêu chương linh cụ bà thọ Phật giới pháp danh diệu thiện thế danh trần lưu quận tánh nguyễn thị khen mượn danh mẫu tí niên ứng thọ tận thế thất thập ngũ ở tê tử nhâm dần niên nhị ngoạt trơ lục nhật mạng thời duy tây nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Huyền Pháp giới dư chúng sanh trong vạn vô lượng quan Phật cha. Nguyện tiêu tam chương từ huyền nao huyền đắc thi về chân mình liêu độ nguyện cầu chương đắc tiêu tự thế thế qua ngay với Phật ngồi vô tranh ban lời Bồ Tát gì bằng lư thời từ tính năng cùng tụng hội thiện thành tâm thu hương thiết cung kinh nghe kỳ chiêu tợ tác phương lên những tiên hiền hưởng thọ tận thế thất thập ngũ ở tê tử ư nhầm dần niên nhĩ we'll be right back.
Phật đã hiếu tử thượng hương để tạo linh nhị bái. Bình đi thân hầu quỳ dẫn ai tập ra mê mọc tám cha nhất nghe tôi nghe là chiều ba ức là được ẩn là đổ dẫn quỳ lên, ngồi đắp cho anh vô, đứng nào cũng được. Đừng hỏi ba nhà hỏi ai uống được uống đi. Rồi thế cơm vô được nhanh sáng. Trong hồn trong phồn mạng các phải lần gian dương cảnh tự phấn đi. Nơi ra đường các con cháu lập nơi thờ cúng ngân. Phương hoa trà quả đều đặt di thần. Ở đơn thanh giữa muối chút lòng thành. Các con cháu nghĩ rằng mẹ ơi mất giờ con hiểu điều. Mẹ linh thiệt áo lấy linh chàng bỏ tư hưởng thật. Hai tay con bưng bát cơm đầy tưởng ơn mẹ đã ngọc ngàn với con về luôn mà để mẹ ơi ở đây ngọc giới lòng còn lòng trong lòng ta ở bếp ơn nghĩa thân thành con đã chữa trong hiếu tử thành tâm tấn phản chảy ngay phản. Sống giữa đô thành lâu rồi không về thăm quê, thăm ngoại thân yêu tuổi thơ lo lắng cho mình. Thành phố hoa đèn món gì cũng có ngoại ơi, mà sao con vẫn nhớ tô canh bầu nồi ca giữa ngoại kho. Ở mãi quê nhà mùa này ngoài lội ruộng sâu, từng bước lõm khom ngoài gieo hạt lúa thơm nồng. Rồi đêm ngoài ngồi nhớ từng đứa cháu yêu thương, nhớ thằng hai con út hay khóc nhẹ bắt ngoại ẩm vòng. Ngoại ơi, ngoại ơi, giờ đây tóc bạc lưng còng, giờ đây con cháu phương trời cách xa. Mình ơn ngoại tưới vàng bầu, ngoài trời trơ gió mà lòng con lo. Thân già dưới mái tranh xiêu, tối hôm tắt lửa ai lo cho ngoài mình. Thương ngoài bây giờ một mình thui thủi dạo ra, chiếc giọng bên hiên cũng trách sao mấy đứa nhỏ không về. Hàng cao sao vườn thì thầm theo bóng ngoại mong. Về đi con ơi, có làng quê, có ngoại đang chờ. Thank you.
Thank you.
Oh,